Chị gì ơi? Chào mọi người, chào mừng mọi người đã đến với con kênh của Lương Heavy. Thời tiết hôm nay thì cực đẹp nha. Gió mát này, trời thì rất là sáng nữa. Chả bù với cả mấy hôm trước thì mưa nồm ẩm mốc suốt. Và có một điều đặc biệt đấy là các quán cà phê ở Hà Nội thì bắt đầu đã hoạt động trở lại rồi sau một thời gian bị ngừng hoạt động do ảnh hưởng của dịch Covid. Và đấy là lý do mà Heavy có mặt ở đây để rủ rê mọi người vẽ vời một vài thứ linh tinh và tận hưởng bầu không khí tuyệt vời như thế này. Nói là linh tinh ý, nhưng mà mình nghĩ là cũng đủ hấp dẫn để xem đấy. Bắt đầu nào, tăng! Mình đã quay trở lại rồi đây cùng với nhân vật chính, chiếc khẩu trang, một phụ kiện không thể thiếu trong mùa dịch Covid. Và bây giờ thì chúng mình cùng nhau làm cho những chiếc khẩu trang này trở nên thú vị hơn nhé. Trước tiên, màu mà Heavy chọn là acrylic của Fox Art. Chốc nữa thì chúng mình sẽ cùng nhau nói nhiều hơn về chất liệu này nhé. Tiếp theo là một chiếc số mini, bút chì, bút lông. Và một lọ dung môi để làm loãng màu nữa nha mọi người nhé, không được quên đâu. Vẽ thui nào. Heavy sẽ đặt ở phía dưới một lớp giấy ăn để đảm bảo vệ sinh trong lúc vẽ, chứ vẽ xong mà ụp lên mặt thì ẻo ơi. Với chiếc khẩu trang này, mình sẽ vẽ một bạn ong xinh xắn và phía sau là tổ của bạn ý, tông màu vàng, đen cùng kỹ thuật vẽ nét mảng màu phẳng đơn giản. Mọi người có biết đặc trưng của bạn ong là gì không? Đó là phần ngực được nối với phần bụng bằng một cái eo rất là bé. Thế nên các cụ nhà mình mới có câu thắt đáy lưng ong. Chứ chả may mà vẽ cái eo đó to ra là dễ hiểu nhầm thành con ruồi đó à nha. Phía sau tổ ong thì được xếp bởi nhiều hình lục lăng. Và mình sẽ nhắc lại các họa tiết này sang bên tay trái của chiếc khẩu trang. Tuy nhiên rằng mình không định là mình sẽ vẽ kín cả cái khẩu trang này bằng họa tiết của hình lục lăng đâu. Bởi vì là mình muốn trong bố cục tranh của mình ấy thì luôn luôn có những cái khoảng có thể nghỉ mắt. Và bây giờ là màu này, mình sẽ tô theo thứ tự từ màu sáng cho đến màu tối, là bởi vì màu sáng thì có độ trong suốt hơn màu tối. Nếu chẳng may màu sáng mà vẽ sai thì mình sẽ sử dụng màu tối để đè lên trên, và điều này thì dễ hơn là làm ngược lại. Lúc phác thảo thì phác thật là kỹ, mà khi tô màu thì lấp hết cả nét chì rồi. Ôi, trong quá trình vẽ mình cứ phải xoay đi xoay lại để có thể vẽ kỹ các chi tiết và các góc ở khẩu trang. Vì khác với mặt phẳng giấy thì chiếc khẩu trang còn có các nếp gấp của vải này, rồi đường chỉ này và các lớp vải xếp lên nhau thì khá là bập bùng. Chính vì vậy mà các bạn cũng linh hoạt hơn trong việc dùng bút nhé. Như ở đây Heavy sẽ dùng bút to, nhỏ khác nhau để có thể luôn lách vào những phần cạnh và những phần khe nhỏ của chi tiết. Rồi lại phải xoay chiếc khẩu trang làm thế nào để cho thuận với cả chiều tay vẽ của mình nữa. Bây giờ là đến phần ngực, mông và cánh bạn ong. Tất cả đều là màu trắng nha. Vì chất liệu vải khá là sần, thế nên là mình sẽ phải đưa lên 2 đến 3 lớp màu để mình có thể được mảng màu mịn như ý. Kỹ thuật mảng màu nét như thế này khá là đơn giản, phù hợp với những bạn bắt đầu làm quen với màu acrylic đấy. Hy vọng là sau video của mình thì các bạn cũng có thể thử làm quen với màu acrylic. Cuối cùng là đến phần đầu bạn ong, râu bạn ong.
và phần lông trên người bạn ong. Đây cũng chính là màu đậm nhất trong tông màu của mình. Đó chính là màu đen. Mình sử dụng màu đen này để lên nét cho tổ của bạn ong nữa. Tông màu của mình sử dụng cho chiếc khẩu trang này chỉ có 3 màu thôi. Đấy là đen, vàng và trắng. Tiếp tục đến các chi tiết nhỏ ở trong tổ ong. Với cái chi tiết này thì mình sẽ không vẽ kín ở các ô trong tổ ong đâu, mà mình sẽ chỉ nhắc ở một vài ô thôi. Đặc biệt là phần mà có bạn ong ấy thì mình sẽ không vẽ để bạn ong có thể được nổi bật. Tiếp tục nhắc lại các chi tiết đấy ở phía bên trái của khẩu trang. Cũng vẽ cách ra thôi chứ mình không có vẽ kín vào các ô tổ ong. Thực ra các bạn vẽ kín cũng được ấy, nhưng đến lúc đấy thì cái hiệu quả bức tranh của mình nó sẽ gần giống với cả những bức tranh tạo ra ảo giác. Và ở đây thì Happy chỉ muốn tạo ấn tượng nho nhỏ thôi, không đến nỗi mà tạo ra ảo giác hoa mắt đâu. Phần bụng bạn ong nè. Mông bạn ong, mông to. Cái mông bạn ong thật to. Rồi cánh bạn ong này. Những cái phần nét đen này ấy, thì mình phải thật cẩn thận, bởi vì như Happy đã chia sẻ ở đầu đó, đó là màu đen là một màu đậm. Nếu như mà chẳng may mà mình vẽ nhép một chút thì mình phải sử dụng màu trắng để vẽ đè lên trên, và đến lúc đấy thì khá là khó khăn nhá. Mình sẽ phải tô lên một vài lớp màu mới có thể phủ được cái lớp màu đen này. Vì màu trắng trong hơn màu đen mà. Xong rồi. Chiếc khẩu trang đầu tiên với bạn ong xinh xắn. Rồi đến chiếc khẩu trang thứ hai nè. Ở mẫu này mình sẽ sử dụng kỹ thuật hòa trộn chuyển màu thay vì chỉ có mảng và nét như vừa rồi. Chủ đề hoa lá cành đi. Đầu tiên mình sẽ vẽ phác một cụm hoa chính. 1, 2, 3 bông hoa. Rồi đến cành hoa này. Cành hoa sẽ từ phía bên tay phải cho đến bên tay trái của chiếc khẩu trang, tạo sự liên kết giữa hai phía. Và nhắc lại họa tiết sang bên kia của chiếc khẩu trang. Họa tiết sẽ bao gồm là nụ hoa, rồi những bông hoa bé hơn và lá hoa. Tuy nhiên thì mình không đặt họa tiết chính vào phía giữa đâu, bởi vì khi mà đeo khẩu trang lên ấy, thì mình thấy hai cái phần má mới là hai phần mà có thể nhìn rõ hình ảnh hơn cả. Với kỹ thuật này, mình cũng ưu tiên màu sáng trước màu tối. Happy bắt đầu với màu trắng là lớp màu đầu tiên cho cánh hoa. Mình sẽ vẽ dày một chút để khi ép các lớp màu tiếp theo sẽ dễ dàng hơn trong việc trộn màu. Kỹ thuật này thì khá giống với màu sơn dầu đấy các bạn ạ. Tuy nhiên, màu acrylic thì khô nhanh hơn nên mình cần có thời gian hợp lý để khi lên các lớp màu sau phù hợp với độ ướt của các lớp màu trước. Và ở đây, độ màu tiếp theo của bông hoa là màu hồng. Mình chuyển màu từ đậm đến nhạt, từ trong ra ngoài cánh hoa. Dùng bút nhấn và di để cho lớp màu trắng ở phía dưới có thể hòa trộn đều với lớp màu hồng ở phía trên. Mỗi bông hoa sẽ có 4 lớp sắc độ. Tuy nhiên, bề mặt lớp thứ hai thì cần độ ướt vừa phải, nên trong lúc chờ mình sẽ vẽ các bông hoa tiếp theo, rồi sau đó mới quay trở lại để ép thêm sắc độ đậm cho bông hoa trước. Thời gian mà chờ màu khô đủ độ thì không có con số chính xác nào đâu, chỉ biết là vẽ nhiều rồi hỏng nhiều là biết ngay ý mà. Như mình này, cho đến bây giờ mình vẫn vẽ hỏng suốt ấy.
thì có làm thì mới có hỏng mà, có hỏng thì mới có không hỏng chứ. Tiếp tục đến sắc độ thứ 3 của bông hoa thì mình chọn màu đỏ đậm. Và lượng màu mình lấy trên bút thì rất là ít nhá. Nếu mà thiếu thì mình sẽ lấy thêm và mình lan màu từ từ, bởi vì mình không muốn là các cánh hoa sẽ bị đậm quá nếu như mà mình lấy một lượng màu quá nhiều. Ui, có nắng này mọi người này. Nắng đẹp quá. Nắng khiến cho 3 bông hoa của mình càng rực rỡ hơn. Tương tự như vậy với cả phần lá. Tuy nhiên, đến phần lá thì mình sẽ chỉ làm 2 sắc độ thôi. Bởi vì trong chiếc khẩu trang này thì những bông hoa mới là những nhân vật chính. Nhiều lá quá. Và màu đậm ép lên trên lá, cũng như kỹ thuật di trên cánh hoa thì mình sẽ di màu đậm từ trong ra ngoài của những chiếc lá. Và lượng màu đậm mình lấy trên bút thì cũng ít thôi, để mình có thể lan màu từ từ. Đó, có khi phải cầm cả cái khẩu trang dí lên sát mắt như thế này này thì mới có thể vẽ được các chi tiết. Đến cành nè. Cánh hoa thì đơn giản là những nét màu xanh đậm thôi mọi người ạ. Ngoài ra cái nét này còn được vẽ thoải mái hơn là khẩu trang của con ong. Bởi vì với cái cách vẽ này thì cái phần cành hoa mình có thể làm cái nét nó đậm nhạt và không đều nhau cũng hoàn toàn hợp lý. Tương tự với kỹ thuật đó thì mình hoàn thiện nốt phần nụ hoa và những bông hoa nhỏ còn lại, phần đài hoa và những cánh hoa bay bay. Ui, có cả lá rơi vào khẩu trang này. Đúng là vẽ giữa ngoài trời có khác, có nắng có lá. Sắp xong rồi. Những lớp màu cuối cùng, những sắc độ đậm cuối cùng của bông hoa. Với độ đậm nhất này thì mình sẽ để màu khô hơn, tức là mình không pha nhiều dung môi. Và cái cách vẽ thì mình cũng sẽ không di như các lớp trước. Mình sẽ chấm gạch để cho cái phần đậm đấy nó nổi bật hơn. Thật là một chiếc khẩu trang sắc màu. Sắp xong rồi. Yay! Chiếc khẩu trang thứ 2 đã được hoàn thiện. Yay! Mẫu cuối cùng rồi mọi người ơi. Và với chiếc khẩu trang này mình sẽ vẽ chỉ toàn là nét đen thôi, còn lại sẽ tập trung vào ý tưởng, hình ảnh là chính. Có thể nói đây là kiểu vẽ gần nhất với phong cách vẽ minh họa hàng ngày của mình đấy. Bình thường thì mình cũng khá là thích vẽ mấy cô gái ngồi trên hoa này, trên cành cây này. Và hôm nay cô gái của mình sẽ ngồi trên một đám mây to đùng. Vẽ nhanh nào, video thì cũng đã dài rồi. Không biết các bạn còn xem đến đây để ủng hộ mình không nhỉ? Và trời thì cũng bắt đầu sầm rồi, không còn nhiều nắng như lúc mình vẽ 2 chiếc khẩu trang trước nữa. Thật nhiều đám mây. Và ở bên này thì mình sẽ vẽ một ông mặt trời với những tia nắng to đùng. Mắt thì đang liếc cô gái, miệng cười khó hiểu. Đầu tiên mình sẽ lên nét cho cô gái trước, sau đó mới đến đám mây và mặt trời. Ở kỹ thuật này các bạn sẽ không phải lăn tăn khi lựa chọn tông màu nào hay hòa trộn ra làm sao, mà chỉ tập trung hoàn toàn vào điều chỉnh nét sao cho mượt nhất,
càng nhất có thể. Ở đây thì Happy dùng bút lông, tuy nhiên nếu bạn nào mua được chiếc bút marker mực acrylic sử dụng thì thuận tiện hơn rất là nhiều. Vì ngòi bút này thì nó khá giống với cả ngòi bút dạ. Các bạn sẽ không phải mất công chấm màu đi chấm màu lại. Mình thì có đi mua đấy chứ, tuy nhiên hàng họa phẩm họ hết hàng. Hy vọng là lần sau có thể mua được và vẽ bút này cho các bạn xem. Thôi thì không có bút marker thì mình đành dùng chiếc bút lông cũ để vẽ vậy. Và chiếc bút lông này còn tòe ngòi nữa chứ. Các bạn có thấy mấy cái lông nó tòe tòe ra không? Nhưng không sao cả. Công cụ cũng chỉ là công cụ thôi. Vì chiếc bút này vẽ khó khăn hơn, thế nên là Happy quyết định vẽ tổng thể trước. Sau đó thì mình sẽ làm mượt lại nét và chi tiết sau. Cuối cùng thì mình sẽ làm đậm một số nét để tạo điểm nhấn. Và thực ra là cũng để che giấu đi một vài chỗ mình đã vẽ bị nhòe ra nữa. Nhưng cũng hợp lý đấy chứ. Cố lên, sắp xong rồi. Cứ nghĩ là vẽ nét đen thì được lười, ai ngờ đâu. Yeah, xong rồi. Chiếc khẩu trang cuối cùng. Yeah. Sau khi vẽ xong thì mình mang những chiếc khẩu trang đem đi là để màu có thể bám chắc hơn lên bề mặt của vải. Yeah, xong rồi mọi người ơi. 1 nè, 2 và 3 này. Bây giờ thì mình sẽ cùng nhau lựa chọn những cái outfit mà sao cho phù hợp với những chiếc khẩu trang này nhá. Tuy nhiên thì mình không có khuyến khích mọi người là chạy linh tinh trong cái mùa dịch này đâu. Nhưng mà cuộc sống thì vẫn tiếp tục diễn ra mà. Mình vẫn phải đi ra đường để mua những cái vật dụng thiết yếu này, hay là đi chợ này, rồi thậm chí là có thể là đi ra ngoài cho thoáng sau những cái ngày ở trong nhà quá nhiều bí bách nữa. Một mình một đường không ảnh hưởng đến ai cả. Và mình hy vọng rằng là những chiếc khẩu trang mà vẫn thể hiện cái cá tính như thế này thì tạo niềm vui hơn cho mọi người trong cái mùa dịch. Và lên đồ thôi. Các bạn thấy vẽ những chiếc khẩu trang này thì có khó hơn trên giấy thông thường không? Hãy tự sáng tạo cho mình những mẫu khẩu trang mang đầy cá tính riêng của mỗi người nhé. Và để làm quen với nhau nhiều hơn thì Happy sẽ vẽ tặng 5 chiếc khẩu trang dành cho 5 bạn may mắn bất kỳ khi like và comment dưới video này. Nội dung của comment thì cực kỳ đơn giản thôi. Đấy là các bạn hãy chia sẻ với mình kỷ niệm của các bạn trong thời gian phòng chống dịch Covid vừa rồi. Sau đấy thì mình sẽ lựa chọn ngẫu nhiên để trao quà. Và tất nhiên là đừng quên để lại email để mình có thể liên lạc với các bạn nhé. Cảm ơn các bạn đã xem video này, like và share để mình có thêm nhiều động lực hơn nữa để làm thêm nhiều sản phẩm hơn nữa. Bye bye, hẹn gặp lại. Tinh tinh.